Tôi tên là Nguyễn Ngọc Trung, bếp trưởng nhà Mackia Garden, 67 Có Đức Chính. Hôm nay các bạn đến với nhà hàng, tôi giới thiệu với các bạn về món ăn bò bít tết sau Tây. Và ngay bây giờ tôi sẽ hướng dẫn các bạn về món ăn này.